Ghê. Bữa giờ thấy không em? Ghê. Game có tên là Marthaisdead. Thấy game mà mới vô intro rồi hình đẹp quá à. Ồ, cái gì đây? Audio tiếng Ý, tiếng Anh đi. Show subtitle. Audio. Stream mode rồi nhạc on. Vô mới vui gì nhạc viết giùm lum rồi. Thôi vô luôn. Vô chui gì hay nhạc viết giùm lum. Streamer mode rồi cho nên là phải chỉnh thôi chứ nhiều khi sợ nhạc dính bản quyền. Cái gì đây? Ánh sáng. Game này là ở châu Âu, là được xây dựng dựa trên hư cấu, mà có thể là sẽ gây khó chịu đến những người chơi. Này dành cho những người lớn, tính từ người lớn, và nó mang nặng cái sự drama, sự và những cái vấn đề. Nói chung là nó ảnh hưởng về tâm lý khá nhiều, cho nên là dành cho mấy đứa trẻ không có phù hợp. Này nên hợp với người lớn hơn. Đó là sự cảnh báo, một cái warning nhẹ. Này theo như nhớ bối cảnh là ở Đức Ý nè, trong cái thời chiến nè. Cái gì đây? Mới vô mà cái gì hình ảnh gì mà... ghê vậy. Chà. Render một em nữ ôi môi bị thẹo. Chào. Tôi Julia. Julia K. Julia K. I'm glad you are here. Mừng là cậu ở Nobody đây. has visited me in ages. It's been years now. Không ai đến thăm tôi cũng lâu lắm rồi. I must tell you my story, but Tôi sẽ kể câu chuyện của I tôi, don't know where to nhưng mà begin. tôi không biết bắt đầu từ đâu. There is so much that Có quá nhiều, cho sao mắt I em lại should kỳ vậy start ta. from my childhood, but Tôi my bắt đầu từ lúc memories tôi of còn this nhỏ. times are vague. Ký ức I tôi only lúc này nó cũng hơi remember the summer of mờ mờ xíu. 1929. Bắt đầu từ mùa when hè they năm sent me off to 1929. stay with my nanny. Tôi sống cùng với lại gửi được cùng với lại Vú, Nanny với bà Vú. Chapter mới The Legend năm mùa hè 1929. Vú ơi. No, little sparrow. Người phụ nữ màu Not trắng hả? tonight. A fog is coming, see? Yes, I know that Vải when là it's sao? foggy, the lady kills young women. Ủa, người phụ nữ màu trắng Why giết is she so một cô gái, evil? nhưng mà sao bà ấy xấu You dữ vậy ta? see, Julia, Con thấy Julia pain không? and suffering Con can thấy make không? us do evil Julia. things. Even if Nỗi we're đau touching và her. những cái thứ khác có thể làm người ta xấu trở nên tệ đi. I like the lady I've decided, Nanny. She must be in so much pain. Con thích người phụ nữ trắng đó. She still scares me a little. Bà ấy rất là đáng thương. Soon I'll be a young woman, and she could kill me. Does she kill those who love her? Of course not. Con có khi nào có lúc con sẽ lớn lên và bà ấy cũng sẽ giết con, nhưng mà con thương bả. Would she Chắc là be in danger? Your sister is Chắc là bà sẽ không giết người thương bả đâu so nhỉ? do not worry. Do you miss them? No. I mean, yes. I miss Martha a little. Con nhớ Martha một I love chút, spending time with you. nhưng mà con thích dành thời gian với Go bà to hơn. sleep, Đi little ngủ đi. sparrow. It's getting late. Trễ rồi. Okay, Nanny. Rồi. I'll go to sleep and dream of the lady. Con sẽ mơ về Was she beautiful? bà She Lady was đó. Ghê vậy. Yes, Bà ấy đẹp very lắm. much so. The Then Lady, she'll be the White beautiful Lady. in my dreams. And will I be beautiful just like her? You'll be even more beautiful. Listen, Nanny. Since the lady won't harm me because I love her,
And since you're not a young woman, could you tell me her story? Even if it's for Kể the về câu outside. chuyện mà tại sao ở ngoài lại có nhiều Oh please, then I'll sương mù sleep. như vậy. I promise. Kể đi rồi con sẽ ngủ hứa mà. all right. Ok. You always get your own way. Con lúc nào cũng nhiều chuyện chứ. Nó nói là sau này nó sẽ đẹp hơn bà đó. Có thể I loved Nanny đẹp and I hơn. loved that story. Every time I heard it, it sounded like a new and more mesmerizing tale. Every night I would ask her to tell me about it, even though it scared me. Even now I can remember every single day of that time and how happy I was. Ghê vậy, ngày nào nó cũng nghe kể hết trơn á, nhưng mà ngày nào nó cũng thấy vui hết trơn. Mà mỗi một ngày nghe kể là một. Nghe kể chị nè. Kể về một cánh rừng. Một người phụ nữ ở trong cánh rừng, người mà bị giết bởi cái người đàn ông mà bà ấy yêu thương. She was expecting a lover's stroll by the lake, gazing out at the old tree growing on the lake's island. So much hope and desire. Bà này bị nhấn chìm bởi trời, bà bị bóp cổ và ấy giết chết dưới nước. Nói. Thôi là tội nghiệp. Người yêu của bà này bà bị nhấn bóp cổ bà rồi đè dưới nước rồi. Drowning là gì ta? Chết đuối. Nói tự nhiên quên tiếng Việt luôn á thiệt. In despair, the man confessed he had killed her out of jealousy. Là sao? Nó tự thú hả? Bởi vì So he was hanged on the small island in the middle of the tự thú very bởi same vì lake where he had ghen killed hả? the girl. Ghê vậy, xong rồi xeo cổ tự tử kìa. They searched everywhere, but the girl's body was never tìm nhưng mà found. không thấy xác. Mọi người tìm nhưng không thấy xác. Tự tử giết chết vì ghen nữa. Since then, her spirit, known as the White Linh hồn Lady, của bà người phụ nữ đó gọi là người phụ nữ imprisoned trắng. in the depths of the lake. Và She grieves bị eternally for the loss of the man she loved. Và bị nhốt ở dưới. Ê, cái này quen quá em. Cái này của em như The Hun House vậy á. When fog arises, Khi mà the mỗi White lần sương mù Lady tới thì is known to leave the waters of the lake and roam the woods. Giống mỗi lần người phụ nữ trắng này bước lên ra từ cái đầm lầy đó xong rồi đi vào cánh rừng. Within the fog of dawn, hunters have claimed to hear the wailing of a woman in the distance. Ghê vậy. I'm a little scared of this story, even though I like the lady. Con cũng sợ một chút khi mà mặc dù con rất là thương bà này. No, Nanny. Không sao. Daddy always tells me that fear must be phải đối faced. mặt với lại nỗi sợ. Go ahead. Tiếp đi, ghê Ok, vậy. honey. Nhỏ này bảnh tỏn vậy. Gan dạ đó. Every time the sad memory of the night she perished stirs in her soul, she takes the life Mỗi lần of mà the nhớ young, về tới cái đêm đó thì bà bước lên xong rồi bà bắt cóc một cái even linh hồn just for khác. an instant, the lady feels free from the burden of her pain. Bà cảm thấy tự do hơn khi mà lấy cũng cho người khác cảm thấy cũng đau, cứ cảm nhận được cái nỗi đau của mình giống vậy. Ghê vậy. Good Cảm night, nhận nỗi đau Nanny. tương tự. Good night, my love. Y như phim The Hun House vậy. Trong cái phim The Hun House trong series Netflix thì nó cũng có một người phụ nữ mà cái đi tới đêm như là cũng chết vì sự ghen tuông và yêu thương. 3 years with the nanny, but when I came home, I quickly forgot how to be happy. My memories do not 3 return năm ở với until người gì 15 nhưng mà years khi mà later về thì in gần như là quên hết mọi điều 1944, when I vui, stayed in that house. nhưng mà quên mất luôn ký ức cho đến khi mà năm 15 tuổi năm 1944 My father khi mà ở created trong a ngôi device nhà that đó. attached to the cameras. It would make them take pictures Tôi of rất là thích certain thú với points. cái chiếc I camera was và bắt đầu trying đi to vào trong đó để chụp photograph hình. animals, or whatever else was in that damned place. Bắt đầu chụp hình trong cái bức ảnh đó và tôi bắt đầu trở thành là người giống như photographer chụp hình hay đi chụp hình. Ôi ghê vậy. The Lake. Năm 1944 lúc 6 giờ sáng hả? Giờ này đi chụp 6 giờ sáng hả ba? Interactive. Em gái này ghê vậy. Thích chụp hình.
gu thì thích chụp hình 6 giờ sáng. Hay lắm. Reel off the film. Rồi bắt đầu cuộn phim rồi. Xong. Mở nắp Open the ra. camera. Remove the old roll of film. Lấy phim cũ ra. Cuộn xong rồi lấy phim cũ ra. Gắn phim mới vô. Put the new film in. Close the Đóng camera. lại. Má gì game giả lập làm phim. Load the film. Game như vậy, game giả lập ấy phim. Activate the timer. Bắt đầu chỉnh giờ. Ghê vậy. Almost ready. Now to bring the image into focus. Chọn hình để mà đưa vô focus. Ghê vậy. Mấy chụp ảnh hồi xưa cầu kỳ dữ vậy. Có gì trên mặt nước à. Mà phải chỉnh khung hình lại để mà có thể thấy rõ hơn. Ui. Có cái xác kìa. Có người kìa. Mình phải giúp thôi. Thở dữ vậy. Em gái gì mới vô thở dữ. Chạy. Đâu? Cái gì? Tôi khá là hoảng hốt khi biết rằng con người mà chết chìm ở dưới cái hồ đó. Cái hồ đó giống như là cả thế giới của tôi vậy. Tôi gần như là dành cả ngày đêm ở đó, nhưng mà bây giờ lần đầu tiên có người chết chìm nữa. Ôi. Ủa, what the hell? Lột đầu rồi. Lột nhanh vậy. Kìa. Thôi, thấy cái bụng bự như vậy. Thấy cái bụng bự như vậy. Sao thấy một cái bụng vậy, nhìn xuống là phải nhiều hơn chứ. Khoan. Ủa phải streamer mode on là đúng rồi. Nhà ồn quá. Ủa streamer mode up là sao? Ủa streamer mode. Tại giờ mới tắt nhạc đúng rồi. Giờ phải tắt nhạc mới đúng chứ. Kìa. Có xác kìa. Một phụ nữ trắng kìa. Ghê vậy. Cười. Cứu lên đi. Sao ai chết chìm ở đây vậy người? Chị ơi. I instantly noticed that the person was wearing one of my dresses. Gần như là tôi nhớ tới người phụ nữ áo trắng, tại vì tôi chú ý tới cái áo, cái đầm trắng này của bà. Đem xác vô. Cố gắng là mình cũng không phải bị chết chìm. Hả? Nhưng mà tôi nhận ra đó là chị gái của tôi. Chị song sinh. Chết rồi. Tôi rất là tuyệt vọng. Tôi không biết phải làm gì nữa. Tôi gần như là không thở được. Ôi, chị gái của mình á. Mình phải bình tĩnh. Ủa, hồi nãy mình nhớ bận quần kỳ lắm mà. Martha chưa chết mà. Chết rồi hả? Trời. Thảm vậy. Chị ơi. Vậy? Mọi thứ sẽ ổn thôi. Có người nào là bị bà người phụ nữ đầm trắng, người phụ nữ trắng lôi xuống không ta? Chưa chết đâu, mình phải bình tĩnh. 26 tháng 2 1923. Giật dây chuyền lại luôn. Đeo. Hai chị em sinh đôi. Ủa đeo là sao?
Ồ, cái váy mà nó mỏng Is kìa. everything Chết. okay? Mọi thứ ổn chứ? Hả? Con có đau gì không hả? Là sao? What are you doing? Nó đang làm Go, gì? Eric, run! Là sao? Chạy đi Eric. Rinh. My parents ran towards me. My mother hugged me. She, who detested me, was now cuddling me. Her warmth filled me with life, and the pain became bearable. I felt protected. Martha, are you okay? She asked me, speaking slowly in order to let me read her lips. She thought I was deaf. She thought I was Martha. I didn't want the moment to fade, so I meekly nodded my head. I didn't realize I had done something that couldn't be undone. Nhận là Martha. I would have to pretend to be Martha. Phải Forever. giả là Martha mỏi mãi luôn. Tại đeo cọng dây chuyền vô. Bà mẹ thì bà lại bà hỏi là con ổn không, hỏi Martha ổn không. Vậy có nghĩa là bà nghĩ con em chết rồi. Ghê vậy. Thì chỉ cần vậy thôi. Mà sao tự nhiên cái lót đinh này nó nhìn nó lạ ta. Nó vừa của châu Âu mà nó vừa lại mang hơi hướng của thần thoại hơn. Ồ. Đang ở trong trước linh cữu, trước quan tài. O Lord who gives life to the dying, let your sacrifice of love be offered for Martha's soul. Into your hands I also entrust my spirit, so that I may be reunited with her in perpetual light, to never suffer the desolation of purgatory. Please grant her eternal rest, O Lord, and may eternal light shine upon her. Amen. Eric, did you remember to light the candles in the hall? People will be here soon. Mummy always finds something for everyone to do. Mà mẹ lúc nào cũng tìm người để làm. Cái chỗ nào mình thích thì mình đó, bận váy đó phải nhìn xuống vậy được chứ. Gì đây? Thuốc. Hộp quẹt. Đốt nến. Daddy's oboe. We were preparing a really nice duet together. On the rare occasions he's at home, that is. Vậy là bà nghĩ em chết. Đứa em thì chết. Còn đứa chị thì còn sống. Nhưng mà thực chất thì đứa chị chết rồi. Chị em sinh đôi mà. Nó lại lấy cọng dây của Martha. When you're done, can you come and get the flowers, please? Or send Martha if you like. Never a moment's peace. Even at a time like this. She can't sit still for a second. Tấm gì đây? July 17th, 1944. 17 tháng 7. Our family is 1994. deeply saddened and is thinking of you during this extremely difficult time. Ernesto E. and family. July 17th, 1944. Our hearts are with you and we share your grief in the wake of the tragic loss of your Gửi dearest mấy cái lá Julie. thư này tới Someone coming to get July these damn 17th, flowers. 1944, Ministry of War. When Mummy asks for something, there's no escaping it. mấy thư điện tín, telegram điện tín. Ghê vậy. Gì đây? An old painting. Một tấm I tranh find cũ. it so sad. Nó khá là buồn. Communicates a sense of deep solitude to me. Ghê vậy, tự nhiên chuyển cảnh ảo vậy. There's no reason to use the phone right now. Không có lý do rồi phải gọi điện. Books and more books. In our villa there must be 10 times more than even here. Lấy hoa hả? Đây, hoa nè. Gửi hoa. Everything always has to be perfect with her.
Trời. Để đâu? Để đâu? À, ở đây. Ghê vậy. Có cổng ghê vậy. Hết hồn ông nội ơi. Giờ này gõ chuông. What's happening? Who closed the door? Ai đóng cửa? Tại sao? Giờ này gõ chuông ba ơi. Hết hồn. Erich, Eric, wake up. dậy Do đi. you think it's appropriate to sleep here, of all places? What? Hmm? Ngủ quên rồi. I must have fallen asleep. What are they talking about? Nói gì vậy? You can't stay here forever. Why don't you go to bed? No, no. I want to stay with my daughter. Con muốn ngủ với con. Con muốn Daughter. ngồi. Con muốn ở đây với Your con daughter. không? You have another daughter, you know. The one who's still alive. Remember? What are you talking about, Irena? Julia is dead. À, đứa em tên là What Julia. kind of comment is that? À, How Julia can Kay. you? Martha You should be Kay. thinking about Martha. Julia harmed Martha. You know that, right? And as if that were not enough, she has now also abandoned her. It's the same old story. Everything is always Julia's fault, isn't it? À, cái bà này bà. Her fault for Martha being deaf and for you being infertile. Martha bị điếc Do hả? you think it's the right time for this? Julia is dead, Irena. Dead. Someone killed her. Do you realize that? Of course I realize. I get it. Do you think I'm stupid? No one understands it better than me. She always brought problems. Only problems. It would have been better if she hadn't been born at all. You're What the crazy. fuck? I'm the crazy one? Me? À, bà mẹ bà không có thương gì con Julia hết. Bà còn đổ tội là Julia đã làm cho Marthaisdead. They Ôi, have bị done điếc. this to get at me, yes. Your death is all my fault. All I could ever do for you was hurt you, Julia. My poor, sweet, crazy girl. What will I do without you? What will life be like now? All the time I didn't spend with you. But now I'm home. Ông này đi xa rồi bây We giờ. can go cuối cùng. fishing together. We can take pictures of butterflies. No. We can't do anything together anymore. Can we? Mà con Martha nó bị điếc. Cho Nothing. nên là vậy con Julia nó cũng phải giả điếc luôn. I miss you, Julia. Nhưng mà ông bố thì cũng thương con Julia lắm. Trời. Quay cái đó thì While American lo bombings quá. continue to Sao devastate quay the camera peaceful vậy đây hoài towns vậy within thôi. the Elsa Valley, Ừ, we nói have gì? heard some tragic news from the area of La Ramola. The young daughter of German Army General Erich Kay was murdered near her home. What À, possible ông này là đại reason tướng could there have been luôn. behind such a cowardly act? This is what the Carabinieri, who immediately intervened, hope to find out. Ông này đại tướng nước Đức. Ông này đại tướng nước Đức và ổng đúng không? Hồi nãy ghi là German đúng không ta? General. Germany đúng không? Mother didn't seem to suffer from General the là đại tướng rồi, situation. nhưng mà không biết là đại tướng All nước she Ý, cared about chắc là was nước that Ý my chứ không phải nước death Đức. was so Đức. painful for Martha. Đức hả? German hả? But not having me around anymore must have been a great Ông này đại relief tướng to nước her. Đức. At the Mà end có of hai the đứa con day, gái it was rồi có một better đứa for bị sát everyone hại that tại it was gần me nhà của who ông. died. And it was better for me too that people thought that. But the guilt began to consume me. That's when I started having horrible nightmares. Ôi, tôi bắt đầu từ ngày đêm đó hả? Bắt đầu Martha
Martha were have found. Ôi, what the fuck? Martha have lost her life, her soul, life. Mất linh hồn. Martha have lost her soul. Martha has lost her soul. Bắt đầu mơ, nằm mơ. Martha has lost her soul. Martha has lost her soul. Martha has lost her soul. Gì ghê. Ghê. Martha has lost her soul. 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 Ai will ai ghê vậy. Stove her identity. I stole Tôi đang cấp danh. Ghê vậy. Chi vậy? Chỉ còn đổi danh tính chỉ gì. Kiểu như mà người chết mà không có được có định danh rõ ràng thì nó hơi kiểu nó hơi vô lý. Mình chỉnh vào cái này ta. I stole her identity. I stole her identity. I stole her identity. I stole her identity. I stole Cái tiếng gì trời? Cái gì vậy? Ơi vậy? Ơi vậy? Phải đái. Rippy vậy? Ôi ôi. Ôi ôi, cái gì vậy? Trời ơi, đeo vô kìa ông nội ơi. What the fuck? Ơi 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 ơi. Ủa, lột da mặt ra kiểu gì mà da môi, da miệng gì cắt vậy thôi mà sao nó ra được trời? Cắt vòng hết cái đó thì muốn lột ra nó cũng đâu phải dễ đâu. Da nó đâu phải dính theo có gì nữa đâu, nó phải dính hết nguyên cái da mặt thì đương nhiên lột sao nó có thể ra được hết vậy được. Sao cái loading của cái thằng này nó ngộ vậy ta? Nhìn thấy không? Cái loading nhìn em thấy nó kỳ không? Nó không có phải kiểu châu Âu mà nó hơi Hy Lạp. It was just a dream. A horrible dream. Rồi nó đang phải load rồi render. Horrendous woman and the face of my sister. Mình nằm mơ mình Wish all lột. of this was a dream and my sister is Ước just gì nó chỉ là sleeping mơ in her thôi. bed. Instead, her bed is empty and this is reality. Mình nằm mơ mà mình thấy mình lột mặt nạ, cái da mặt của con chị luôn. Hai This chị is em xinh quá Martha nè. at the festival of the patron saint.
It was only a few months ago. And Trời now... ơi, hai chị em xinh quá trời. Gì vậy? Martha had asked for a picture of me to put in this frame. She wanted me to do one of those expressions of mine that made her laugh. Expressions that she couldn't quite imitate. She used to say that those were the signs of my soul. Can a photo capture the soul? Can I capture Martha's soul? Chụp hình bắt được linh hồn. The room. Scary fairy tales. Everything seems to be scary lately. Yet everything here is so beautiful and bright. Trời, ôi dồi ôi, vũ tọa đấy, ngon đấy. Đang ở một cái khu This is Martha's trinket bên box. Ý, ở ngoài It could ngoại ô. contain something that will help to figure out what happened. Martha's clothes. To me, wearing them will be like having her with me. Mummy will also be happy to see them. Or I could wear my clothes in the other wardrobe. À, bận đồ của Martha. Bận đồ nào giờ ta? Trắng hay xanh hay đen? Bận đồ trắng đi cho xinh. Chớp mắt một cái. Ngon đấy. Chớp mắt cái thấy bận đồ. Sao bận đồ gì mà I nhanh always dữ? keep my trinket box locked. Hãy bận đồ phải cho mình thấy chứ. Oh gosh, if Mummy sees this picture, she'll throw it away for sure. It's me and Lapo. I want to see him as soon as possible so we can mourn Martha's death together. The butterfly collection that Daddy made for me. Cái tấm hồi nãy là giữa nó với người yêu của... Đây này, cái giường này là của mình nè. Giường kia của chị. I'm already dressed. À, bận đồ Julia rồi. Thôi cứ bận đồ của Martha thôi. Everything I need is always in my bag. You open Julia bag. À, biết coi nó mang theo gì chìa khóa. The key to my trinket box. Before I leave the room, I should probably take a good look around. My dress. The one Martha wore when she was... Cái váy của mình. Ủa sao váy dơ dữ vậy? Rồi để nó hoài vậy, không giặt. Cái váy mà cái con kia lúc nó chết nó Nanny mặc will be visiting me soon. Ấy rồi sao không bỏ hay gì đi. Rồi để đó rồi trời. Cái ấy rồi sao không bỏ đi, không giặt đi chứ. Mà đồ của người chết thì đâu có... Thì ấy theo luôn chứ sao lại... Here is my diary. Oh. Chứ nhật ký dấu quen nha. July 12th, 12 tháng 7 1944. 1944. This is a new diary. Nhật ký We mới. moved here today and I forgot my old one back at home. But that's okay. A new chapter in my life. A Cuộc new sống mới diary. trong cái nhật ký mới. They Tại say để they quên cuốn brought cũ us ở nhà here cũ, for our chỗ own cũ. safety. Daddy, the war, and everything else. Nanny gave us her house and she went to look after the mansion. It's weird being back here after so many years. I remember Nanny telling me the fairy tale of the Lady of the Lake. It's one of the few happy memories I have from when I was Ghê, little. mỗi lần kể chuyện của phụ Nanny nữ isn't đó là here, thấy and vui that's a lạ. shame, but Martha is here with me. I also get to see Lapo more often, which is wonderful. He's always hanging around here. Mum is thankfully too preoccupied with fixing up the house to worry about me. At least for now. July 16th, 1944. There's something creepy about the woods. Every time I'm at the lake, I get a strange feeling. Maybe it's the legend of the White Lady playing tricks on me. I get weird ideas. I think that there is this presence.
Then I think I'm just being crazy. Anyway, crazy or not, I want to take some pictures. I'm not scared. In fact, I'd say I'm excited. I've made arrangements with Martha. She's coming to the lake with me tomorrow to set up 2 new cameras with timers, and we'll see what we can photograph. Not before a good swim, of course. To be honest, Martha doesn't like photography all that much, and recently she's gone off swimming too. But she does like spending time with me by teasing me. Then, when she gets bored, she disappears into her books, and I do my own thing. We feel right when we're together. Yes, Eerie, I'll be right there. I'm just going upstairs to call Martha down for breakfast. Thôi đừng kêu. I'm not sure we should let her sleep all day. What do you think? This is not the right key. I must get her key if I want to know what's inside her trinket I won't box. wake her up. I'll just turn on her light. So when she wakes up, she'll know when to come down for breakfast. They really think I'm Martha and I can't hear them. I need to be careful not to talk, or I will be in serious trouble. It's about 9:30. Mình phải giả. It's July 18th. I'm already dressed. Mình phải giả ra coi như mình bị điếc, mình không nghe gì hết, nếu không trả Our lời mệt beautiful lắm. home. In spite of everything, I prefer being here. Even more scary fairy tales. Cái này quen ta. Cái chuyện cô bé hoàng khăn đỏ. Rồi gì? Vua chuột hả? Chìa khóa. Hết rồi. Có cái chìa khóa rồi. Here's the whole family together. A very rare thing indeed. Hết rồi. Cái chìa khóa của cái này nhật ký của Martha không có. Có cái chìa khóa của mình thôi. Con khứa dịch. I still like to have the books and games from when I was little with me. Thì có chìa khóa gì ở đây? It's me with the nanny. Or maybe it was Martha. No one can remember. À, tấm hình đó không biết của ai hả? Mình phải giả điếc. Mở đèn ra. Kêu đừng có kêu mình thức, mình đánh thức mình dậy. Chỉ mở đèn thôi là biết là nên đi xuống ăn sáng. How wonderful the snow is. Unfortunately, it doesn't snow often around here. Nhìn mà tranh quá trời. Dad loves these prints of Florence. I find them a bit sad. There's no shortage of paintings in our house. Mum is passionate about painting. Khóa hả? Julia? It's locked. Strange. Why did they lock my room? As a child, when I spent those short years with the nanny, this was my room. À, phần lớn thời gian hồi nhỏ ở đây là cái phòng này của nó. Ủa cái phòng này sau đây sao ta? Thì lúc đó nếu mà phòng đó của nó thì chị nó đâu? Bà mẹ lâu lâu nó lắc. Martha's breakfast is ready. We can go. Yes, yes. It's getting late. Did you leave the newspaper for Martha? You know how much she likes reading it. Yes, Irena. It's on the table, can't you see? And that camera, are you leaving it there? Yes, Irena. Can't you leave it there for a few more days? Do you mind? It was for Julia. I will take it away soon. I promise. The thought makes me so sad. Seeing it there is as if... I don't know how to explain it. All right, all right, all right. But let's go now.
We have too much to do. We can't stay here all day talking. Mummy is right, though. Martha always read everything. It's me who will now read the newspaper instead. They'll be out all day. The funeral preparations will take them a long time. Everything is more complex with the war. Over the next few days, I will see little to nothing of them. Đọc báo. Giờ phải đọc báo. Phải làm công việc mà Martha hay làm. Brutal assassination in San Casciano. Julia Kay, a young woman from a respectable family, brutally murdered near her home. Carabinieri investigates. A possible political motive emerges. Martha was not killed by politics or war. She was killed by something much closer and much less clear. I will find out the truth. Tờ báo là cái gì? First improvements in food registration. Bread rations increased by 50 grams per day as of April 20th. A kilo more every month of soup ingredients. Reforms to the treatment of agricultural workers and an unexpected distribution of jam. Chà, hôm nay ngồi đọc hết tấm báo này ta. Firm bulwark even in the skies. 159 aircraft of the Germanic defense shot down in 24 hours. Major Russian operation northwest of Jassy. Enemy convoy lost in the Mediterranean. 2 destroyers and 6 merchant vessels sunk. Julia Kay. Distressed but supported by faith. Irene the mother, Erich the father, and Martha the sister sadly announced Julia's passing. The funeral will take place in La Romola, Thursday, July 20th at 9:30 p.m., departing from the property of the deceased. Chocolate, a privilege for few people in these times. Bread, butter, jam and coffee. Martha's typical breakfast. I prefer honey and milk, but I'll have to adapt to her tastes, obviously. Tự nhiên cái giờ là sống cuộc sống của người ta luôn. For Julia, to take more and more photos, Dad. I can verify that the camera is still working by taking a photo. I could photograph a sparrow. There are so many of them out here. There might be birds. Daddy says that our wine, which is produced here, is extraordinary. I hate wine. I prefer beer. These plates are not ours. Nanny left them here. I remember them well. Gái này không thích bia mà thích không thích rượu mà thích bia. During deep winter, I would go to sleep snuggled by the fire and Nanny would get angry. Do you want to turn into a piece of charcoal, Julia? Mummy's family coat of arms. These are our vineyards. My father loved them so much that he constantly took photos of them. I liked watching Nanny as she cooked. I always picked up loads of techniques. One of Daddy's many photos. Who knows who these other people are? Dante's Inferno illustrated by Dore, always hanging cheery things. Ôi rồi. Oggi Bonsi, on the day of Saint Alexis,
Xong đóng đậy nắp lại đi trời. Florence, July 15th, 1944. General Erich K. As per our prior agreement, we are sending you military encrypted communication material. The device must remain hidden and secret. Hail. Feld Mascherello, Carl H. Đậy nắp lại đi trời. What the hell? For a moment I thought I saw... No, that's not possible. It must be this whole situation making me see things that don't exist. A telegraph box. I know how to use it. Daddy taught me. Ủa cái này là cửa ở đâu ta? Ủa mái nhà rộng dữ trời. My dog's basket, or should I say, the new dog's basket. I don't remember what happened to my first dog, but when I think of him I feel despair. I don't need that right now. Nhà rộng vậy. We are so lucky. In these difficult times, pantries are empty and people are going hungry. But with a German general for a father, food is never scarce. Ơi nguyên cái hầm rượu luôn. Nè, phòng tráng phim này. Daddy set up his darkroom here. He doesn't take photos anymore because of his work, but photography is still his true passion. I'm allowed to use... Before I can use the enlarger, I should take a photo. Phải chụp hình. Daddy had this device brought here last week. It's old, but still works. He has always loved everything technological. Cái phòng đỏ đỏ gì thấy sợ thấy mẹ. Mở. Đúng má cái váy. Mở cửa vậy nữa chứ. Lorenzini haberdashery. 5 meters of grey cotton fabric. 6 meters of white linen fabric. 4 meters of green satin. Delivered on June 5th, 1944. In the event of an issue, contact us on the number 6987. And this red fabric? It's not been mentioned. Could this also be one of Mummy's, or could the nanny have left it here? These could be of use to me. Ghê vậy. Mummy's sewing machine. She learnt how to sew because nobody else could do it to her liking. Mummy's medicine. Will they do her any good? Rồi. Our wine. Daddy is so proud of it. Nó số ghi trong cái phía sau này nó có cái gì quá vậy? Chứ không phải là mấy chai rượu. Trời má đứng đây nhìn kìa. Ghê quá. I don't like wine all that much, but I go crazy for our dessert wine. It is very sweet. These workbenches fascinate me. I would love to learn carpentry. This is where Nanny's husband made my dolls. The puppets I used to play with were made here. I never knew that when I was a child. They always told me that a fairy brought them. I didn't really believe them, but it was nice to think that. When I was little, these barrels seemed enormous. I thought I could live inside one.
Đây, cái bắt đầu dần khám phá đi hết cái khu của gia đình giàu có này. Con này ghê quá. Đi lên. Sợ quá. Chụp hình. Old photographs that father took of this house. Đi ra ngoài được rồi. Giờ sao? Camera. Ra đó. À. Mình đang sử dụng cái camera của Julia. Nó là cái loại mà có cục phim 120mm phim năm 1940. Mình có thể chụp hình, không có game. Khi mà mình giữ cái máy ảnh này, gì nữa vậy? À, chụp đối tượng, chụp con chim, nó giả lập chụp hình. À, trời má, cái gì mà quá trời vậy? Ghê vậy, hồi xưa là vậy hả? Bấm này. Ủa, chụp hình rồi.
Đang bị out focus. Đi focus rồi kìa. Quay lại. À, ở bên đây nữa hả? Excellent. I've taken the picture, now it's straight to the dark room in the cellar to print it. Trời. Daddy recently became a general in the German army. He used to take pictures on the front lines, but now he gives me the materials to take photographs instead. Now that Martha is gone, only this camera can fix my ideas and my memories. I can't allow myself to forget. Giàu dữ vậy. Nhưng mà hơi đỡ lắc. Lắc như quỷ. Trời ơi. Nhiệt phóng. Có thùng xịt sâu. Hôm nay đại tướng Đức cho nên là nhìn giàu quá ha. Nó cứ mở cái đài đó cho con Martha nó nghe hoài ghê vãi liền luôn. There are 3 baths when developing photos. The development bath, then the first rinse, and then the fixing bath. The second rinse is done directly in the sink afterwards. Giờ lấy phim ra. In hình lên đây. In lên cái tấm phim. Vô. Vô chưa? Rồi nhúng. Thế phải dòng màu xanh. Not a bad photograph. It seems that the camera works perfectly. Now I can take a self-timed photo for Martha's frame. Ơi vậy. Tấm hình nào ta? Giờ mới phải đi chụp tiếp mà. Tưởng đâu là nhớ nãy chụp có chụp cái cuộn mà cái xác chết mà.
Má mở cửa mệt quá à. Để cha tí dầu vô cho nó đừng có kêu coi. Nó nhìn vô mất cái xác. These masks, I remember them vividly. I always tried to escape their gaze. Sợ quá. Giờ làm gì? YouTube. Cái chatbot. Chatbot ở đâu? Chatbot dưới hầm. Đây. Camera is set up with the self-timer. Có tự chụp hình mình hả? Cười. Chụp hình mình, rửa hình mình ra. It's always a thrill to develop a photo. You can't see anything at first, yet something invisible is captured on the black film, a kind of ghost. That invisible breath then returns to reveal the reality from which it was torn. There are those who say that photography steals the soul or captures it. That's why they used to photograph the dead. But nowadays, almost nobody does it anymore. Even if it's just a delusion, I want to photograph Martha. I want to have a small reflection of who she was with me. But I have to do it secretly or they'll think I'm crazy. Tự nhiên ngồi chụp mình ghê vậy. Yes, this is me. No one was ever able to tell us apart. But I never had the slightest doubt, and nor did Martha. It's strange how what identifies us most deeply is not visible to anyone. Kiểu chắc chắn là mình luôn hả? Ghê vậy. Có sợ là đứa khác thì sợ lấy giả danh xong rồi lột mặt ra dán lên sợ, nên phải chắc chắn coi với mình không. Cái màn hình loading này nó làm I was obsessively thinking about Martha and what had happened. Nó bị ám ảnh bởi những gì chị diễn ra với lại chị của mình. Control. The memory of that day at the lake was becoming more and more like a dream when, after cái ngày hôm đó awakening, trong cái đêm tại ngôi hồ đó, nó cứ diễn ra trong đêm, trong mơ. Could it be that the memories were a figment of the mind? Had I been the one that hurt my sister? I had always envied her, and now I had taken her identity.
I experienced a suffocating Giờ nó tự pattern nghĩ of nó là làm thoughts. tổn thương chị nó luôn. I decided to go straight to the Khi lake mà to lấy retrieve the định film danh của rolls. chị, lấy danh tính They của would chị. tell a different story, I was sure. But deep down, Giờ tới I đi, kept hoping they would cái hồ để confirm chụp my hình. fading memory. Of course the door is locked. The keys aren't hanging on the lock as usual, then they will be in Daddy's study. We live in fear now. My parents are not going to let me go to the lake anymore after Martha's death. So this is the right time. I need to know. The self-doubt I feel is eating me up. Giờ đi tới cái hồ. Đi nửa đêm. Ông nội ơi, con nhỏ này nó không có sợ gì hết trơn á. Trời ơi, sao cái quan tài ông đẩy ra đi trời. Hả? Nó ghen mà. Cái gì? Nó gan. Thì nó gan, nó không sợ. Ông nội ơi, cái quan tài đẩy ra giùm đi trời. Người ta chết mấy năm rồi. Trời, còn chụp hình nữa hả ông? It's dark and I can't turn on the lights. It's dangerous. I'll need a flash for the camera. I can look for it amongst Daddy's things in the room below his bedroom. Trời, còn chụp hình con chị nữa, ông nội ơi. Cái gì vậy trời, con nhỏ này nó bị điên hả? Gì đây vậy? Ở phòng ngủ ở đâu vậy? Cái gì bển vậy? Ồ. Here's the camera flash. Now I can photograph Martha even in the dark. Bóng đèn. Daddy's stuff. War maps. I've heard everything will play out on this new defensive line. Rồi bố đâu? Ở kia đi chưa về hả? Gái đây ngủ mình hả? Hai vợ chồng ngủ đây. Ông để cái súng săn kế bên. I shouldn't risk it really, but I love watching them sleep. What the hell? It's the only time they are together and not fighting. Hai vợ chồng này cãi lộn giống như chỉ có lúc này hơi là ngủ im lặng mà ghê vậy. Lúc này đi từ từ. Thôi xuống. Xuống. Không mẹ ơi, tối quá đéo thấy mẹ gì. Đâu có nhạc làm tao sợ vãi cứt luôn. Bây giờ nó chụp con chị ông nội ơi. July 18th. 18 tháng 7. Everything has changed.
Ôi, I feel like a rồi. different person. The Cảm best giác như là part một of me người left mới with vậy. Martha. My enthusiasm, my desire to Phần tốt live, nhất của tôi với and the will Martha to đã joke không around. còn. I find myself alone, Đã left đi to my own tìm, đã devices, rời cùng với Martha. confused with no desire or expectations. I was handling the cameras at the lake and there was a floating body on the water. I don't remember what I was doing before. Yet another memory lapse. That lifeless body was Martha's, my sister. Mummy ran up to me and hugged me, thinking I was Martha and that I, Julia, was dead. I didn't correct her mistake, and now it's too late. If they find out I have been fooling everyone, I don't even want to think about it. Ha, mà bà mẹ bà nhào lại bà ôm á, sao bà biết được đó là ma? Đeo cũng dây chuyền là biết là ma, là Martha hả? I know Lúc it's đó too late mình, now, and I con nhỏ felt này nó không có kịp incredible pain placing the picture. I said goodbye to her cản lại forever in luôn. that moment. I realized Kiểu she nói was lúc đó không có gone đính chính and lại. there was no going back. I must do one thing for Martha. I must find out what happened. Giờ Partisans couldn't have killed her. That's just ridiculous. Lapo is my friend and he is one of them. He loved us so much. We know all of them, so it's just impossible. Nói chung là giờ sẵn ấy định danh ra là cũng phải học, cũng phải chụp hình nữa. Chụp hình đúng rồi. Làm sao để mà có thể, trời ơi, nội ơi. Dan, it would be nice to have you always by my side, even if it's just a picture. Trời ơi, ông nội ơi, Chúa ơi, cái tư tưởng của nhỏ này nó lạ quá. Hên quá, chị tôi không muốn ngồi dậy. Mà biết còn gì không? Giờ này nó còn đòi đi ra cái hồ. Mà nhà này giàu ghê hồn. Nguyên cái khu bự thiệt là bự. Cầu đèn hồi xưa sáng. Bản đồ ở đâu? Ở đây hả? Trời ơi, nó dài vậy. Đi thẳng. Ở giờ này mà đi mà họ không nhận cũng sáng quá, mà sương mù quá trời. Cũng đèn điện rồi này kia. Bây giờ này sương mù nữa. Trời. Tự động theo thấy có chuyện rồi. I love the night, but this night scares me. In the dark,
I can feel all the harm I've caused. It's getting Bây giờ đi quẹo phải. closer with each step. I feel it brushing up against me like a cold wind. I hurt Martha. The closer I get to the lake, the more certain I am of this. How could it not be? I killed her to steal the love that everyone felt for her but didn't feel for me. How could I have done such a thing? Vui. Em thấy gì không? Em ơi, Ừ. em thấy gì không? Không. The White Lady. Phải trái. Ừ. Thấy bê đúng không? Em bê em ngủ rồi đúng không? Em bê em ngủ không? Anh tưởng nãy giờ em không bê em không ngủ. Anh cũng bê rồi, nhưng mà anh đi anh gặp White Lady cái anh tỉnh rồi. Anh gán ấy chứ không là anh đã ốp stream từ nãy giờ rồi. Ai ngờ đâu tới lúc giờ này thì em lại bê. Mới gặp The White Lady kìa. Gì giờ này chụp hình nữa hả? Chụp hình nữa hả? German soldiers. Daddy ordered patrols to be carried out near the house, but how could they have lost a helmet? God only knows. Gì ở đỏ đó vậy? Giật mình mày. Giờ này đi đêm, giờ này ghê quá. Rồi đái thiệt. Sao giờ này đi không biết. Hiểu luôn. Không ai mà đi đêm giờ này hết trơn. Oh no! Damn lamp! Luckily I still have my lighter with me. Hên quá. Hết đèn. Ơi! Thấy gì không em? Đi. Bà coi với tôi lúc mà bà tỉnh nãy giờ không có chuyện gì ấy, tới bây giờ bà còn ngủ ông nội ơi, bà ngủ mất tiêu rồi tới lúc mà mình đi vô rừng một mình. Trời ơi. The cameras are somewhere around here. Cây tôi không. Cái máy chụp hình. Lấy luôn cái tripod Two đi. cameras left. Lấy luôn cái tripod đi. Còn lại 2 cái máy chụp hình nữa. Chụp đâu dữ, giống dầu khác. 2-3 cái máy chụp hình luôn. Mà tiện đêm vậy giờ đi lấy máy chụp hình. Khó chịu không? One more camera to collect. Giờ này đi ra lấy máy. Giờ này đêm rồi, 12 đêm đi ra lấy máy chụp hình. A shred of fabric here in the woods. How strange. Let's take a photo of it and leave it where it is. That's it. I've got them all. These films are going to help me understand what happened. Now I should rush home to develop them.
Chụp hình lại. How could it have ended up here? It looks familiar. Giờ làm gì? Làm gì nữa? Develop the photo. Cái gì vậy? Thôi đi về. Tiếng đéo gì vậy? Ăn lên đúng không? Sao bị kẹt rồi? Rồi. Chạy về. Sợ qué. Sợ qué, sợ qué. Sợ qué. Hả, ai kêu vậy? Ôi, ai nắm tay là vậy? Ai nắm tay lại? Buông ra. Ôi, đừng có nắm tay mà. Ai cho em đi. Ai cho em đi. Ai cho em đi. Ai cho em đi. Ôi, sợ quê, sợ quê, sợ quê. Sợ quê, sợ quê. Ôi, ghê quê, ghê quê. Buông cho em đi. Ôi rồi, sợ quê. Ôi xong. Ôi xong. Ôi xong. Cái gì vậy? À, đi đâu vậy? Cánh cửa của địa ngục á. Đi đâu vậy? Sẽ toàn là cửa đỏ không vậy? Ở đây. Nó dẫn đi đâu vậy? Cánh cửa đỏ là cánh cửa. Ôi trời ơi. Cầu nguyện. Ôi trời. Cái gì vậy? Hả? Có bậu. Là sao? Dồi kìa, trời ơi, nó lên dồi. Ôi ôi. Hả? Có con á. Mổ ra con á. Em bé. What the hell? What the fuck? Cái gì vậy?
What the hell is that shit? Mà mình là đứa em bé đó, xong rồi nước nó chìm, nó ngập cho nên là mình không bơi lên được. À, tượng trưng như vậy á. Oh, yet another nightmare. Lại ác mộng She khác. entered my dreams once more. Maybe she wants to talk to me. Có lẽ là chị What am I mình muốn saying? nói gì Fairy nhưng mà mình nói tales gì coming vậy? true. Yet I Chuyện cổ feel... tích tới thiệt à? No, these are the thoughts of a crazy person and I'm not crazy. Mà mình không có đi vậy đâu. Nhưng mà khoan, what? Quá chậm, cái gì quá trời vậy? Ở kìa. Quá trời máu kinh luôn rồi. Máu kinh à? Damn it, what's all this blood? I'm not due yet and there's a lot more than usual. Chưa tới ngày What's mà. happening to me? Am I going to be joining Martha sooner than I thought? I have to wash up and do what needs to be done. Có người nào I'm mà sick nhìn I thấy have little time. The truth awaits me. It must be hidden within those rolls. quá trời luôn rồi. The Wolf. Gỗ. 3 ngày sau khi mà Martha mất, 10 giờ 30, 10 rưỡi sáng. Sao mà máu quá trời vậy? Hay nào là hình ảnh của lúc mà đứa bé đó, Martha nó chết mà còn có đứa con trong bụng không ta? Ok, thôi mình chơi ở đây thôi anh em. Cảm ơn anh em đã xem. Mình nghĩ thôi. Bye bye anh em. See you again.